anh cũng có nấu một ít đồ ăn mang đến cho em với ông, nhưng mà nấu quá nó cũng hỏng rồi. Bây giờ anh sẽ đưa em đi ăn và mua cho em ít đồ nữa nhé. Anh sẽ chở em đến ngôi nhà anh mới thuê được cho em. Anh không phải mua gì cho em đâu, mà từ đây về ngôi nhà cũ có xa không anh? Từ đây về đấy thì cũng xa đấy em ạ. Hay là anh đưa em về ngôi nhà cũ, em muốn tham quan ngôi nhà mà em lấy một ít đồ dùng ở đấy cũng được, anh không phải mua mới cho em đâu. Nhưng em về ngôi nhà cũ đó, anh chỉ sợ bọn chúng lại phát hiện ra em. Thế thì em lại gặp nguy hiểm đấy. Nhưng mà có anh đi cùng em mà. Anh cho em về tham quan ngôi nhà thôi. Cũng được. Cũng lâu rồi thì em không về ngôi nhà đó. Anh sẽ đưa em về một lát thôi em nhé. Rồi anh sẽ đưa em đến khu nhà mới. Vâng. Bây giờ anh sẽ đưa em về ngôi nhà đó nhé. Mà vẫn phải cẩn thận anh ạ. Cẩn thận chứ em. Những con vật ở đấy chắc nó cũng nhớ em nhiều. Đó, nhưng mà có khẩu trang không? Có khẩu trang. Bác thêm một túi. 10.000. Chào bác. Cái khẩu trang này. Dạo này con trai bà có còn phải về công ty trên trường nữa không? Không, dạo này chắc nó bận nhiều công việc ấy, cho nên là nó không thấy hỏi gì đến nữa. Mà dạo này lâu thì nó không về dưới nhà dưới. Mà sáng nay thì tôi có một chút việc, nên là tôi lên trên nhà tôi gặp cháu như thế. Người của tôi cũng đã điều tra ra chính con trai bà là đang theo dõi tôi với bà về vấn đề công ty trên trường, nên là bây giờ bà làm gì làm hết sức cẩn thận rồi. Bây giờ con trai tôi nó còn không tin vào tôi nữa, nó nhất quyết phải điều tra công ty thiên trường, và nó cũng quả quyết là con bé Tử Tiêu là con gái của ông Huy và bà Lan nữa. Thế cho nên tôi mới nói bà phải cẩn thận để cho người giám sát con trai bà để xem trong sáng làm việc gì để chúng ta còn biết, để còn xử lý mọi vấn đề trong công việc. Để điều này thì tôi nghiên cứu đã. Hay là bây giờ tôi muốn tạo một số thông tin về công ty thiên trường để cho con trai bà điều tra về hướng đó. Nếu như con trai bà mà điều tra theo hướng của tôi thì sẽ không thu được một kết quả gì hết. Tôi thấy ý kiến của ông cũng được đấy, nhưng mà bây giờ chúng ta làm được việc nhà nước thì bây giờ đã phải thay đổi toàn bộ vấn đề liên quan đến công ty thiên trường. Tất nhiên rồi, nếu như mà như thế thì phải thay đổi toàn bộ lại giấy tờ của công ty thiên trường. Nhưng bây giờ một mình tôi không thể làm được một việc này được. Thế ông sẽ giúp tôi chứ?
Được, việc này thì tôi sẽ sẵn sàng giúp bà. Dẫu sao chăng nữa thì bà cũng vẫn liên quan đến công ty Thiên Trường. Trường kỳ. Gà của em thấy là con khác không? Nó lớn hơn hẳn anh ạ. Mà con kia đẹp nhỉ? Vất vả có cho anh quá. Có đu đủ chín này. Của trên cũng ăn được đấy. Ôi, Đừng nó có rụng con này nhá. vâng. Cái cây này nó mai nhiều quả lạ quá hay sao ấy. Cái này cũng ngon đấy này. Đi, nhìn như này đi. Em thấy. Em về này, cái bông hoa vẫn đang lở. Đây, chậu hoa này cũng đang đẹp em ạ. Vâng. Đã lâu rồi, hôm nay em mới được về đây. Ngôi nhà vẫn được anh quét dọn và những con vật nuôi anh cũng chăm sóc chúng đã thay đổi hẳn. Trong những cái ngày mà em không ở nhà, anh cũng đã vào để chăm sóc những con vật nuôi và anh cũng quét dọn quanh ngôi nhà cho em. Vì anh nghĩ rằng sẽ có một ngày em sẽ quay lại đây nên anh vào để anh chăm sóc trang trại cho em. Em cảm ơn anh vì đã luôn nghĩ cho em. Thế là bây giờ em đã trở về trong vòng tay của anh rồi. Em cảm ơn anh. Em đã cầm hoa để nha, mình mở cửa lại nhé. Ở đây đường này to quá anh ạ. Để em cất vào kia nhé. Rồi em tắt đấy cho anh. Em mới lại nhớ lại cái khu bếp mà em thường hay nấu ăn nhé. Vâng, mọi thứ vẫn còn nguyên anh ạ. Anh vẫn vào để chăm sóc những đồ vật và con vật ở trong khu lán này cho. Ngôi nhà này đã có rất nhiều kỷ niệm với em. Thật ra lúc rời khỏi ngôi nhà này em cũng cảm thấy rất buồn vì em phải ra những kỷ niệm và cả anh nữa.
Nhưng lúc đó em cảm thấy mình là người có lỗi và em sẽ không dám gặp anh nữa. Không sao, bây giờ mọi chuyện không như em nghĩ đâu. Được rồi, em đi ra ngoài này đi, anh sẽ kể mọi chuyện này cho em nghe. Thế bây giờ anh học thế nào rồi? Sau khi điều tra thì cảnh sát cũng đã bắt giữ anh Học, và anh Học cũng đã phải chịu sự trừng phạt của pháp luật em ạ. Nhưng mà em không hiểu tại sao anh ấy lại làm thế với em. Mà em cũng không biết mình đã làm gì sai mà họ đã hại con của em. Xong rồi còn bắt em và ném em xuống sông nữa. Tại sao cuộc sống của em luôn gặp những điều khó khăn như vậy? Em đã làm gì họ mà họ cứ tìm đến em hết lần này đến lần khác? Có phải em đã làm gì sai nên họ mới trừng phạt em như vậy không? Em không làm gì sai cả. Bây giờ anh sẽ luôn ở bên cạnh em và sẽ cùng em cố gắng. Tại sao nhiều lúc anh chỉ mong muốn mình có một cuộc sống yên bình, nhưng sao nó khó khăn với em thế? Anh biết rằng cuộc sống của em cũng gặp nhiều khó khăn, nhưng em hãy cố gắng lên em nhé. Thôi, mọi chuyện cũng đã qua rồi, em cũng đừng khóc nữa. Bây giờ anh có muốn đi săn những con gà không? Rồi anh đi lấy đồ ăn xong là mình cùng cho chúng ăn nhé. Đưa em ạ. Em gọi cho nó về đây. Nó đang về đây ạ. Còn mổ nhau nữa. Mấy con kia nó sợ với sao anh ạ? Đang ngủ. Em thấy nó lớn hẳn lên ấy. Thì con gà trống này đẹp nhỉ anh nhỉ? To em nhỉ? Vâng. Giống như cá to ấy. Mấy con kia không lên đây à? Hình như nó quen tiếng của anh ấy. Anh gọi nó về luôn ấy. Vẫn sờ được nó anh ạ. Em cùng bắt đây. Ngày trước em cũng chỉ thái chuối, thái rau rồi trộn với cá ngô thôi. Bây giờ anh cho nó ăn lúa nó còn ăn quen rồi đấy. Anh còn hái cả rau ở trên vườn đấy em ạ. Khu vườn nhà mình bây giờ rau bắp cải cũng còn nhiều còn. Con bồ câu của em đã nở được 2 con rồi em nhé. Nó đã biết bay rồi em ạ. Nó đã bay được rồi anh. Nó đã bay đi cùng với bố mẹ nó trên này rồi. Hình như nó kia anh ạ. Ừ đấy. Ở phía trong bây giờ có một tổ nữa đang ấp em ạ. Em cũng nhìn thấy rồi anh ạ. Chắc cũng sắp lở rồi đấy. Mình đi vào xem nó có dám sống ăn không nhé.
Đấy là những con gà của em, nó cũng đang phát triển rất tốt em ạ. Vâng. Nhờ có anh chăm sóc nên mới được như thế đấy anh ạ. Em lên khu vườn rau một tí nhé. Em lên xem. Bây giờ cũng cà chua cũng đang chín. Thế ạ? Có nhiều quả không? Cũng nhiều quả đấy. Em có cầm rổ đi không? Mình có đây mình sẽ thu hoạch nó ít. Vâng. Anh chờ em nhé. Đang chín rồi ạ? Cũng đang chín rồi đấy. Vườn rau này của em vẫn còn tốt lắm. Anh ơi, Sao đây? su su có quả rồi kìa. Hay rồi nhỉ? Chúng ta chơi nhá. Cũng không để ý. Những cái khoa này mình cũng đang mọc đấy. Lên mầm. Đấy. Khoai cũng đang lên mầm. Được 2 quả anh ạ. Đấy hái luôn nhá. Vâng. Su su này mà luộc là ngon lắm anh ạ. Có đây quả nhỏ luôn. Bây giờ nó cũng đang vào mùa. Được 2 quả rồi em ạ. Ngon nhỉ anh nhỉ? Su su này luộc ăn cũng ngon. Mình đi lên trên khu vườn xem nào. Anh đi cẩn thận nhá. Mà gốc khoai tây ở đây nó nụi hết rồi. Anh cầm lấy em thử xem có củ không. Ô có củ anh ạ. Đấy. Đâu? Ô có mấy củ thôi. Củ này nhỏ. Đấy như củ nhỏ. Hình như nó bị con gì ăn đấy. Để xem nào. Chỗ này chắc là có đất mối. Đây. Con mồi nó ăn anh ạ. Để em đào củ bên kia xem nào. Cũng được mấy gốc trên kia. Trên kia còn một gốc nữa. Vâng. Đây. Đấy, củ còn nổi lên này. Củ này to hơn em ạ. Không biết có con không nhỉ? Đây đây. Đây con. Đây đây con củ này. Ôi, củ đấy to nhỉ? Củ này to đấy. Ô, đây vậy. Ui, củ này to hơn anh ạ. Ấy. Ô, bên dưới còn củ nữa luôn. Đấy, ấy. Thì cũng... Ô, đây nữa này anh ơi. Ôi, thế cũng nhiều củ nhỉ? Khó mà được nhiều củ đấy. Hết rồi sao ấy? Hết rồi. Con nghe. Hết rồi anh ạ. Cái gốc này được nhiều nhỉ? Có mấy gốc mà cũng được. Hết rồi. Được nhiều rồi em ạ. Như này mà mình trồng nhiều là sẽ được đấy anh ạ. Đất này cũng trồng khoai cũng được em nhỉ? Vâng. Nhưng mình phải lên luống ấy, để cho đất nó xốp ấy. Quả đỗ đã già. Nhiều quả nhỉ anh ạ. Nhưng những quả này mình cũng có thể thu hoạch để lấy hạt được mà. Rồi sẽ làm giống được em. Vâng. Cà chua cũng nhiều quả nhỉ anh nhỉ? Cũng nhiều đấy em ạ. Đấy. Để xem này, nhiều toàn những quả. Bây giờ nó cũng mới chín à? Anh cũng đã bẻ được một ít rồi ấy. Thế ạ? Sao em thấy nhiều quả thế? Cái loại này. Cái quả cà chua này cũng đẹp anh nhỉ? Đây, quả này cũng chín. Nhưng mà anh ơi. Sao em? Em thấy giàn cà chua của em còn rất nhiều quả. Nhưng hình như gốc của nó cũng đang bị hỏng ấy. Theo anh thấy thì em trồng cà chua như thế này ở cái mô hình nhỏ như thế này còn được. Nếu mà em trồng cà chua ở mô hình lớn ấy
Em đã trồng cà chua này không đúng cách. Thật thế hả anh? Ừ, đây nhá, anh chỉ cho em nhá. Cái thứ nhất là em đã trồng cà chua quá dày. Và cái thứ hai, em đã chăm sóc những cây cà chua này tốt quá nên cà chua có nhiều lá, dẫn đến phía dưới gốc cà chua không quang hợp được nên dẫn đến bị nấm gốc và bị bệnh em ạ. Ồ, thật thế ạ? Em thấy anh làm ở công ty của anh là công ty xây dựng và công ty gỗ nữa. Sao anh lại biết về những cây cà chua và cách chăm sóc chúng? Thực ra thì ngày trước anh cũng đã đi học về bên nông nghiệp này, nhưng công ty của mấy anh cũng không có người quản lý nên anh phải về anh làm việc tại công ty em ạ. Thế ạ? Thế mà anh không chỉ cách cho em trồng đúng cách đi. Thực ra em thấy ở nông thôn như nơi em sống thì đa số người dân trồng rau, cà chua hay đỗ hay là bắp cải su hào cũng chỉ là trồng để tưới rau, tưới nước hàng ngày để lấy rau ăn thôi. Chứ không để ý đến cách mà như anh nói là phải trồng đúng kỹ thuật hay gì gì đấy đâu. Đúng rồi em ạ. Người dân của mình thì cũng chỉ trồng để sinh hoạt hàng ngày như thế. Họ cũng đã không để ý đến về cái kỹ thuật để trồng cấy nữa em ạ. Vâng, tại vì chỉ phụ thuộc vào thời tiết, nếu mà thời tiết thuận lợi thì mới có rau ăn. Còn nhiều khi nếu mà thời tiết mà khô hạn quá thì còn không có rau ăn luôn anh ạ. Họ cũng có thể để ý đến cả cách chăm sóc và sâu bệnh nữa. Vâng. Nếu như ở nông thôn mà có một người hiểu biết về cách trồng và chăm sóc cây như anh hướng dẫn ấy thì chắc là người dân cũng có những mùa màng bội thu rồi đấy anh ạ. Anh thì thực ra thì cái nghề nông nghiệp này anh cũng rất thích, nhưng vì công ty em ạ, Vâng. công ty của gia đình anh cũng đang rất là nhiều việc nên anh cũng không theo được. Nhưng mà em thấy nhá, anh được học về kỹ thuật chăm sóc cây trồng như này mà lại không đưa vào thực tế thì cũng thấy tiếc anh ạ. Anh đã nghĩ đến việc này chưa? Anh cũng đang nghĩ đến việc này rồi em ạ. Rồi có những lúc nào thì anh sẽ tìm đến người dân, họ cần giúp đỡ thì anh sẽ phổ biến và giúp đỡ cho họ. Nhưng mà em thấy nhá, anh đang làm ở công ty xây dựng thì người dân sẽ không biết là anh biết về kỹ thuật trồng cây mà hỏi anh đâu. Cũng đã từ lâu rồi, anh cũng không để ý đến việc này em ạ. Anh cũng chỉ để ý đến công trình xây dựng thôi. Mà ngay cả đấy, em làm cái khu vườn này anh cũng đã có giúp được gì cho em đâu. Mang tiếng là trồng sắp cưới của em, nhưng đấy, em trồng cà chua như này thì anh cũng đã giúp được gì được em đâu. Thế là anh đang chê em trồng cà chua à? Không phải đâu em ạ, nếu mà mình trồng đúng kỹ thuật ấy thì nó sẽ cho năng suất cao hơn em ạ. Thế khi nào em trồng lại thì anh hướng dẫn cho em nhá. Được rồi, có gì thì em cứ hỏi anh. Vâng, lúc đấy mà cà chua mất mùa là tại kỹ thuật của anh sai đấy. Đấy, em thấy những quả cà chua này cũng ngon đúng không? Vâng. Khi nó có nắng thì nó cũng đỏ hơn như Đúng quả này rồi. này anh. Đây, quả này ở dưới gốc thì nó lại không được đỏ luôn. Vâng. Anh có biết được không? Thế mà cũng được nhiều đấy em ạ. Vâng. Hôm nay thời tiết cũng thấy nắng, em cũng thấy nóng rồi. Thế á? Thì em thay cái áo. Anh cũng về áo anh chắc. Khi nào về đây em lại làm sạch khu vườn này để trồng rau anh ạ. Bây giờ em phải làm sạch sẽ đi xong rồi thì sẽ trồng rau. Mùa này cũng đang vào cái mùa rau mùng tơi đấy em ạ. Để anh cất trong nhà nhé. Thế mà cũng được nhiều đấy em ạ. Nhưng mà sẽ làm một rổ. Hôm nay cũng thấy nóng anh nhỉ? Anh cũng thấy nóng quá. Mà lại còn thấy đói đấy em ạ. Em có muốn ăn gì không? Để anh đi nấu.
trong này có mì không anh? Có em ạ, trong này vẫn có mà anh vẫn vào đây sinh hoạt ở trong này. Thì để em nấu mì nhá. Đấy đi nấu cho. Em cất cho. May quá vẫn còn mì để ăn anh ạ. Anh vẫn thường xuyên vào đây sinh hoạt mà em, nên anh cứ mang đồ vào em ạ. Vâng, thế để em lấy nồi để đun nước. Đây, Được rồi em ạ. em cho lên nhé. Cho lên đây đi. Lâu rồi em mới được ở đây. Đúng là không đâu bằng nơi này anh ạ. Không có đâu bằng ở nhà mình em nhỉ. Đây đúng là ngôi nhà của mình thật, nhưng tạm thời thì em cũng không nên ở đây. Để anh điều tra ra nhóm người đã làm hại em, rồi giao súng cho cảnh sát. Sau đó thì em sẽ về đây ở. Vâng, nhưng nhóm người đó cũng đông nên anh cẩn thận nhé. Được rồi, anh sẽ cẩn thận trong điều này em ạ. Em không muốn vì sự an toàn của em mà anh gặp nguy hiểm đâu. Anh cẩn thận nhé. Nếu anh mà xảy ra chuyện gì thì em buồn lắm. Em yên tâm đi, anh sẽ không sao đâu. Mà nước đã sôi rồi, để anh đi nấu mì em ăn nhé. Vâng, thế anh nấu hộ em nhé. Em đi thay để về. Em thấy mặc áo này nóng quá. Để em đi làm. Em nấu hộ em nhé. Ừ. Con chim này nó lại đẻ thêm quả trứng rồi anh ạ. Vâng. Quả trứng nó cũng nhỏ thôi nhỉ? Vâng. Như con chim bồ câu mỗi một lần đẻ thì nó đẻ mấy quả trứng hả anh? Nó cũng tùy em ạ. Mỗi lần nó chỉ đẻ được 2 quả. Thế nó không giống con gà đâu nhỉ? Gà thì nó đẻ nhiều hơn, nhưng chim chỉ đẻ được 2 quả trứng thôi. Nhưng mà như thế này nhá, chim bồ câu này nó cũng rất trung thủy em ạ. Nếu mà con đực bị làm sao thì con cái sẽ không đi với con đực khác. Thế nó cũng giống như con người anh nhỉ? Đúng rồi em ạ. Như chúng ta cũng thế thôi. Nếu mà đã yêu ai thật lòng ấy, thì sẽ không bao giờ thay đổi đâu em ạ. Rồi, mì anh cũng nấu được, chín rồi. Em cho quả trứng vào trong này về ăn đi. Để em cất vào đây cho nó. Để em rửa tay nhé. Rửa tay đi. Em rửa tay đi, xong là ra đây ăn mì nhá. Vâng.
nấu nhìn ngon quá. Em ăn đi. Nhìn đã thấy hấp dẫn rồi anh ạ. Em ăn đi. Nó Vâng. có một ít rau xanh mà ăn cũng ngon. Anh cũng ăn đi. Anh ăn. Đã lâu lắm rồi, hôm nay anh có được ngồi ăn cùng với em. Vì không có gì nhưng mà mình cũng biết ăn mì, mình cũng thấy cảm thấy ngon lắm này. Anh ăn nhiều lắm. Được, anh cũng ăn đi. Vâng, anh nhiều lắm. Ngon quá em ạ. Thôi, để anh đi rửa bát cho. Em đi và đi chuẩn bị đồ đi. Mà mình cũng không nên ở đây lâu em ạ. Em xem nào. Có cái gì cần thiết thì em cầm đi nhé. Thôi em rửa bát xong rồi em chuẩn bị cũng được. Để anh rửa cho, em đi chuẩn bị đồ đi. À, mà cái gùi của em anh cũng để trong nhà ấy. Thế anh đừng lấy gùi cho em rồi. Anh lấy cái gùi cho em rồi. Vâng. Thế anh giúp em nhá, để em đi chuẩn bị đồ. Em chuẩn bị xong chưa? Đây có cửa đấy nhé. Em đeo khẩu trang rồi em ạ. Em không muốn ai nhìn thấy em trong thời gian này nhé. Không, để em cầm cũng được. Em còn lái xe nữa. Để ý xem có ai không.
ngồi đi, anh đã gọi nước uống đi chưa? Anh gọi rồi. Em gọi anh ra đây có việc gì đấy? Hôm nay em có hẹn anh ra đây là có việc là mấy hôm trước thì em có gặp chú Tuấn, thì chú có nói với em là này anh làm việc nó chỉnh mảng, và chú có dặn là em là để ý anh làm việc. Thế à? Thế chú có nói gì nữa không em? Có, chú còn nói là giao cho anh tìm ra người điều tra chú mà mãi không làm được, nên là chú đã giao cho em làm. Vậy à? Anh cũng đang điều tra vụ này, nhưng mà dạo này bọn chúng không hoạt động gì cả, nên ra anh cũng không điều tra được. Nhưng mà dù sao thì cũng cảm ơn em vụ này đã thông báo cho anh. Không có gì anh ạ, anh em thì làm một công ty thì có gì giúp đỡ nhau để cải thiện công việc thôi. Có thế việc Tuấn làm điều tra em đã điều tra được gì chưa? Em điều tra được rồi anh. Thì qua điều tra thì người đứng sau vụ này là Egan, là phó giám đốc của công ty Ánh Sáng, và Ánh Sáng là con trai của bà Nghĩa. À, thì ra là anh ta. Anh cũng đã nghi anh ta rồi, nhưng mà lâu anh ta không hoạt động, ra anh cũng không tìm hiểu được gì cả. Em đã điều tra rất kỹ về vụ này rồi, chắc chắn là do Egan làm. Thì theo em thì anh nên đến gặp chú Tuấn và nói cho chú ý biết về việc này đi, còn đừng để cho chú ý tức giận, không là anh khó làm được việc với chú ấy lắm. Em là người điều tra ra vụ này, tại sao em không nói với trực tiếp với chú ấy? Vì việc này chú ý giao cho anh trước, nên là em không muốn chú ý thất vọng về anh. Sao cũng cảm ơn em về vụ này. Không có gì anh ạ. Theo em thấy thì anh nên đến gặp chú Tuấn và nói cho chú ấy biết về việc anh đi. Thế thôi em ngồi uống nước nhá, anh đi trước này. Vâng. Đây em ạ. Đây rồi. Đây là ngôi nhà. Tuy ngôi nhà này cũng không được to lắm, nhưng mà ở đây nó sẽ an toàn cho em ạ. Vâng, ngôi nhà này là rất tốt rồi anh ạ. Đi, mình đi vào đây. Sẽ còn hơi búa một chút. Các bạn này. Đây là nhà mình sẽ dọn. Anh ơi, khu vườn ở đây là của nhà này hết à? Của nhà ở đây hết em ạ. Đi, em vào đây. Bỏ cái đồ đây ra. Mình phải dọn dẹp một chút nữa. Nhà này cũng rộng anh ạ. Đi, em mang đồ vào đây đi.
Thưa chú, cho cháu có chuyện muốn nói với chú ạ. Cháu ngồi ra ghế. Vâng. Thế cháu có việc gì đấy? Thưa chú, là việc chú giao cháu là điều tra người kia, cháu đã điều tra ra là ai rồi? Thế cái người đứng đằng sau đó là ai? Anh ta là Egan, phó giám đốc của công ty Ánh Sáng ạ. Chú biết ngay mà, sáng nó đang điều tra về công ty Thiên Trường nên nó mới cho người để theo dõi chú. Thế cho nên là thời gian này cháu tiếp tục cho người theo dõi sáng. Nếu có việc gì thì sẽ báo lại với chú, chứ không được tự động giải quyết mọi công việc đâu nhé. Dạ vâng ạ. Thế cho nên đợt này là Hoàng phải đi công tác, nên tất cả mọi công việc này là cháu phải đảm nhiệm, nên là cháu phải tập trung vào công việc đi. Chú thấy cháu cũng hơi lơ là vào công việc trong thời gian vừa qua đấy. Dạ vâng ạ, cháu sẽ rút kinh nghiệm ạ. Không việc gì cháu xin phép chú ạ. Thế thì cháu đi làm công việc đi. Dạ vâng, cháu chào chú ạ. Bên trong cũng rộng rãi em ạ. Em thấy ngôi nhà này cũng rất là an toàn. Thực ra thì anh cũng đã thuê cho em một ngôi nhà khang trang hơn chỗ này, nhưng anh đã điều tra ra ngôi chủ nhà đó lại là bạn của mấy anh, nên anh sẽ không đưa em về đó nữa. Vâng, em thấy ngôi nhà này rất là tốt rồi. Ở đây thì cũng an toàn, và đây này cũng có nhiều cái đồ em có thể sử dụng và trồng cấy ở đây cũng được em ạ. Đây là chiếc kẹp tóc của em và một số đồ dùng của em ở chỗ này nữa. Quan trọng nhất đây là điện thoại của em cầm lấy để anh có gì sẽ liên lạc với em nhé. Anh vẫn còn giữ tất cả đồ dùng của em à? Anh vẫn còn giữ đây, cả chiếc túi này nữa, và trong đó là những đồ dùng của em nhé. Em cảm ơn anh đã lo cho em rất nhiều. Đây là những cái điều mà anh nên làm cho người con gái anh yêu em ạ, nên em cũng không phải suy nghĩ gì cả đâu. Em cảm ơn anh nhé. Khu đất này là cũng rộng anh nhỉ? Có nhiều bưởi trên này lắm em ạ. Em có thể đi hỏi qua khu vườn được không? Đi, anh dẫn em đi. Ở bên này có con tiểu sinh nữa. Thực ra thì anh thấy khu đất này cũng rất thuận tiện em ạ. Nó gần đường, anh sẽ đến thăm em thường xuyên được. Đây là một khu vườn bưởi em ạ. Đi vào đến đây đã ngửi thấy mùi hoa bưởi thơm nhỉ anh nhỉ? Hoa bưởi này rất thơm. Em rất thích ngửi cái mùi hoa bưởi này anh ạ, vì nó có một mùi thơm nhẹ, rất dễ chịu luôn. Đúng rồi, mùi rất thơm em ạ. Anh sẽ cài lên đây cho em một bông hoa nhé. Như thế lúc nào em cũng ngửi thấy mùi hoa bưởi. Hoa bưởi cũng rất thơm em ạ, và cả em nữa, anh cũng rất thơm. Anh chỉ khéo nói thôi. Những cành bưởi sai hoa như thế này, nhưng đến lúc cho trái và thu hoạch thì cũng được ít quả lắm anh ạ. Đúng rồi em ạ. Đây là những cái chùm hoa bưởi như thế này, để mà thụ phấn tự nhiên thì đạt kết quả rất thấp em ạ. Mình sẽ phải thụ phấn cho những cái bông hoa bưởi này thì mới có kết quả cao được. Mình có thể thụ phấn cho những bông hoa này á anh? Đây là những cái phấn của những bông hoa. Thế bây giờ phải thụ phấn như thế nào hả anh? Không phải làm như thế đâu em ạ.
Bây giờ á, mình muốn thụ phấn cho những quả bưởi này thì mình sẽ phải có cần một cái chổi lông em ạ, chổi lông mịn ấy. Nếu mà chổi lông cứng ấy thì nó sẽ làm hỏng những cái quả bưởi non ở trong này em ạ. Anh giỏi thật đấy. Em ạ, thời gian để hoa nở rộ nhất là chỉ đến 5 đến 7 ngày. Chúng ta sẽ dùng biện pháp thụ phấn thì sẽ cho kết quả cao hơn. Từ trước đến giờ em thấy hoa bưởi hay là bất kỳ loại hoa gì cũng như hoa nhãn, hoa vải ấy thì chỉ phụ thuộc vào những con ong con bướm thụ phấn thôi, chứ em không biết đến cách mà mình tự thụ phấn cho hoa đâu anh ạ. Đúng rồi em ạ, những con ong con bướm thì tỷ lệ thụ phấn nó sẽ không được cao bằng, do mình sẽ tự tay mình sẽ thụ phấn cho những cái bông hoa bưởi. Thế này anh mà hướng dẫn cho người dân trồng bưởi cũng như là nhãn thì chắc là cũng đem lại kết quả cao lắm đấy anh ạ. Em đang nghĩ nhá, sao anh biết nhiều cách để chăm sóc cây ăn quả như thế này, anh có thể lên một kế hoạch và giúp đỡ người dân để thụ phấn cho hoa và cây ăn quả cũng như là những cây lương thực để đạt kết quả cao nhất được không anh? Thì thực ra thì việc này anh cũng chưa nghĩ đến, nhưng không biết anh có giúp gì cho được cho người dân không? Em nghĩ là với những gì anh đã học được và chuyên môn về kỹ thuật như vậy sẽ giúp được người dân rất nhiều. Khi mà có năng suất cao thì người dân cũng không phải vất vả nhiều nữa anh ạ. Được rồi, để anh sẽ bố trí công việc và thời gian, anh sẽ lưu ý đến việc này em ạ. Vâng. Em mới đầu gặp anh, em thấy anh còn làm công trình xây dựng. Em không nghĩ anh lại biết nhiều về cây ăn quả cũng như là lương thực như vậy. Anh có nghĩ rồi, những người dân 1 tháng 2 sương quanh năm cũng chỉ có đồng ruộng với lại cây trái, cho nên là cũng phải giúp người dân đó để người ta sẽ cải thiện được cuộc sống hơn em ạ. Chính vì để thụ phấn tự nhiên không cho thu hoạch cao nên đợt này em cũng thấy nhiều nơi cắt bưởi đi nhiều lắm anh ạ. Anh cũng nghĩ như vậy em ạ. Chắc là do người dân đầu tư nhiều mà thu nhập cũng không được cao nên họ phải bỏ bớt đi em ạ. Vâng. Thôi em mau cất đồ đi để anh sẽ dọn giúp em những đồ ở đây nhé. Khu vực này anh cứ để đây nhưng mà em dọn cũng được. Không, bây giờ để anh dọn cùng với em. Em thấy lại vất vả cho em quá. Em cất giúp anh. Để em cất. Để đó anh. Anh có cần không? Thôi anh sẽ gọn nó đi. Đây cũng là những cành bưởi người dân cắt đi sao anh ạ? Đây chắc là chủ nhà người cắt, người ta ghép bưởi với em ạ. Lại còn ghép bưởi ạ? Gốc cây bưởi này nhưng mà ghép sang giống bưởi khác em ạ. Ôi, đầy rồi anh ạ. Được em ạ. Anh đảm được không? Được em ạ.